Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi mini đựng đồ makeup skincare với họa tiết bánh quế như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu bò và len mohair. Và ở đây thì các bạn cần phải có một cuộn len miêu bò và 25g len mohair. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ chập len miêu bò và len mohair này lại với nhau. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc trước hết là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Trước hết là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 19 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 19 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là bỏ qua chim mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chim mũi thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc đơn chia cùng một chân. Và để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào chim mũi thứ hai này, để kim móc nằm ở phía trên sợi len, sau đó thì kéo sợi len qua. Sau khi đã có hai đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua hai đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi móc đơn chia đầu tiên rồi. Với mũi móc đơn chia thứ hai, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là mũi móc đơn chia thứ nhất mình đã hướng dẫn. Tiếp theo đó với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chia. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 3 mũi móc đơn chia cùng một chân nữa. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay qua cái chân mũi nằm ở phía bên tay trái, đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chia. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào sợi len nằm ở phía bên tay trái của chân mũi đầu tiên và móc lên mũi móc đơn chia đầu tiên. Sau đó với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chia. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 2 mũi móc đơn chữ X cùng một chân nữa. Sau khi mà các bạn đã tăng mũi xong rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 44. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì không tính chân mũi mà các bạn móc lên 2 mũi móc xích đầu tiên, chỉ tính chân mũi mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 44. Và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba và để móc dòng thứ ba trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Và với 3 chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và với chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc kép luôn phía sau và để móc trước hết là các bạn sẽ quấn len quanh kim một vòng để kim móc về phía sau, sau đó thì đâm kim móc ngược về lại phía trước, tiếp tục đâm kim móc ngược về lại phía sau, sau đó thì kéo len qua. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc kép như bình thường.
Như vậy là các bạn đã có được một mũi móc kép luôn phía sau rồi. Và đến đây thì các bạn sẽ lặp lại cái bước theo thứ tự từ chân mũi thứ nhất cho đến hết chân mũi thứ tư với các chân mũi còn lại. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì để kết thúc dòng thứ ba, các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, xoay ra mặt ngồi của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc kép luôn phía trước. Và để móc trước hết là các bạn sẽ đâm kim móc ngược về lại phía sau, sau đó thì đâm kim móc ngược về lại phía trước. Tiếp theo đó là kéo lên qua và móc lên một mũi móc kép như bình thường. Sau đó với 3 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ móc liên tục 3 mũi móc kép luôn phía sau, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước theo thứ tự từ chân mũi thứ nhất cho đến hết chân mũi thứ tư với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ tư. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ ba và dòng thứ tư như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng chẵn các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 44 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 10 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 10 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 11. Và ở dòng thứ 11 này các bạn sẽ giảm mũi cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc đơn trên 2 chân mũi. Sau đó đến chân mũi thứ ba và chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ giảm đi một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ ba, kéo lên qua lần thứ nhất, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi thứ tư, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong một chân mũi rồi, thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước theo thứ tự từ chân mũi thứ nhất cho đến hết chân mũi thứ tư với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 11 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 33, và để kết thúc dòng thứ 11 thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đó các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là gài lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần nắp túi, và để móc trước hết là các bạn cần phải xác định được vị trí mà các bạn móc phần nắp túi nằm ở phần miệng túi, cụ thể là nằm từ chân mũi thứ 19 cho đến hết chân mũi thứ 32. Và sau khi mà các bạn đã xác định được vị trí rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần nắp túi cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 19 này, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi thứ 19 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần nắp túi bằng cách là gài lên 3 mũi móc xích. Sau đó bắt đầu từ chân mũi thứ 20 này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 32 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 32 rồi thì tính luôn chân mũi mà các bạn móc lên 3 mũi móc xích thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 14. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và ở mỗi một bên phần rìa của dòng thứ hai này các bạn sẽ giảm đi một chân mũi bằng cách là gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và khi mà các bạn gài lên 2 mũi móc xích tức là các bạn đã giảm đi một chân mũi rồi, và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại 2 chân mũi như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 13 này, kéo lên qua lần thứ nhất. Tiếp tục các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 14, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi, thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là mỗi một bên phần rìa của mỗi dòng các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ tư, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần nắp túi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền nắp túi, và để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 18 của phần miệng túi này, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 18 này cho mình. Và ở phần nắp túi này gồm có 3 cạnh, thì để móc được phần viền các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai và cuối cùng là cạnh thứ ba. Thì ở cạnh thứ nhất này, để nhận biết được là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào, thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần dù của mũi móc kép. Như vậy bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tiếp tục là đến cạnh thứ hai là gồm có 8 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, tiếp tục là đến cạnh thứ ba, thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ lặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 33 này và móc một mũi dời. Sau này các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút bóp vào phần thân túi và nắp túi. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ tạo phần nơ. Sau đó thì các bạn sẽ gắn phần nơ vào phần nắp túi, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi mini đựng đồ makeup skincare với họa tiết bánh quế như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.